Đến Đồng Tháp 10 mùa nước lũ, hầu như rất dễ bắt gặp những chiếc xuồng câu mong manh kết thành chùm, lướt êm đềm trên dòng nước mênh mông. Ai cũng tóm tắt bảo sao cảnh êm đềm nên thơ đến thế. Vậy là chúng tôi quyết định tháp tùng cùng đoàn ghe của Hai Đến ở ngọn rạch Trà Bông, huyện Thanh Bình để thực hiện một chuyến đi câu. Có lẽ không thể tồn tại đơn lẻ với chiếc xuồng con mỏng manh giữa biển nước. Vì vậy, tự khắc họ phải biết và kết thành chùm với sự dẫn dắt của trưởng đoàn Hai Đến. Anh cũng chính là hoa tiêu của đoàn xuồng câu hôm ấy. Hai Đến đã hơn 20 năm trong nghề câu, bảo rằng sự lạm dụng quá mức phân bón, thuốc trừ sâu cùng với kiểu khai thác tận diệt của con người làm cho nguồn lợi thủy sản ở đồng gần ngày một ít đi, nên phải đến những cánh đồng thật xa, thương người để tìm những luồng nước có nhiều tôm cá. Cứ vậy mà dòng nước lũ đẩy đưa đoàn xuồng câu của Hai Đến mỗi năm càng tiến xa hơn đến những cánh đồng sâu ở Đồng Tháp 10. Trời tạnh rồi lại đổ mưa, bao giông gió hiểm nguy trên suốt chặng đường. Nhưng đoàn xuồng câu vẫn rẽ sóng thẳng hướng Đồng Tháp 10 thuộc tỉnh Long An. Bằng kinh nghiệm lâu năm của người dẫn đường, Hai Đến phải cho đoàn xuồng câu chạy vòng vèo hình chữ chi trên đồng lũ. Nếu không như thế, khó có thể lay dắt cả đoàn vượt qua cua gấp hay vùng nước hiểm nguy. Theo tổng kết của Hai Đến, sáng giờ đoàn đã vượt qua 6 đoạn cua gấp và vùng nước xoáy nguy hiểm, nhưng tất cả đều an toàn. Hơn 20 năm trong nghề lay dắt các đoàn xuồng câu đi tìm cá, chưa bao giờ Hai Đến để bất cứ sự cố nào xảy ra. Vì như vậy đồng nghĩa với chuyến đi không thành. Anh em mất hết đồ nghề, mình có vui đâu, bởi ai cũng nghèo. Đó cũng là điều mà Hai Đến lấy làm tự hào trên bước đường mưu sinh vất vả. Sau gần một ngày vượt qua quãng đường hơn 50 cây số từ huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp, đoàn xuồng câu của Hai Đến cắm sào tại một bờ kênh sáng cách thị trấn Tân Hưng, tỉnh Long An khoảng chừng 5 cây số. Dân thợ câu vẫn hay ví von nghề nghiệp của mình là ăn theo con vạc, tức là đi kiếm ăn về đêm. Chính Thuẫn, một thợ câu năm nay đã ngoài tuổi 40, vừa phăng dây câu quẩy nước để lướt tới, vừa kể với chúng tôi. Làm nghề thợ câu chẳng những chịu đựng được sóng gió, mà còn phải giỏi thức khuya và có đủ can đảm để đưa xuồng ra xa giữa đồng lũ. Vì vậy, càng chịu khó thức khuya và càng ra xa giữa đồng lũ thì thợ câu càng trúng cá. Nhưng ít ai làm được như thế, vì khó có thể lường được giông gió nổi lên khi nào. Mùa lũ, hầu như loài cá nào cũng mập mạp to tròn hơn mọi khi, nên sau khi mắc câu trong chốc lát, cá thường bị nực nước và chết ngay. Vì vậy, cánh thợ câu thường trông đèn thức suốt để thăm câu
và móc mồi liên tục. Nếu không, cá chết chỉ có thể làm khô. Cá trê, cá lóc là niềm mong đợi của cánh thợ câu. Nhưng hôm nay, hầu như đa số thợ câu chỉ dính những con cá tràng râu. Đó là điều mà cánh thợ câu lâu năm cũng khó đoán được, vì chim trời cá nước mênh mông, đôi lúc phải lỗ chi phí sở hụi sau 3 đêm thức trắng trên đồng lũ. Giữa đồng tháp 10 mênh mông, vừa móc mồi thăm câu, chúng tôi hầu như nghe rõ từng tiếng đớp mồi của cá. Chúng tôi nghe được tâm sự của nhiều người. Phần lớn, họ là những người không ruộng đất, quanh năm kiếm sống bằng nghề câu lưới. Nhiều người trong nhóm thợ câu hy vọng sẽ cố gắng dành dụm để đủ tiền thuê vài công đất trồng lúa. Nghĩ vậy mà hầu như ai trong đoàn thợ câu cũng ráng thăm câu, móc mồi để trúng được nhiều cá. Bao tâm sự ngổn ngang cứ chìm vào trong bóng tối mênh mang của đồng tháp 10. Con gà nấu chua đá 5 lít không đủ. Hồi hôm nó phải kiểu mà có tiệm gà chắc tự nhẹ lắm từ 2-3 lít nữa. Lấy cái sọt hả? Cái dáng này ông lại sao quay? Quay bên ổng kìa, ổng sẵn nó rồi quay đá. Quay bên ổng nào ông bước lên sao nè. Sau một đêm thức trắng cùng nhóm thợ câu, sáng đến, chợ cá cũng diễn ra ngay trên đồng lũ. Vì ai cũng lâu năm trong nghề, nên thợ câu và mối lái đã trở thành thân quen. Cái này không có đá gì làm được. Dạo mình hương hết hao rồi. Lấy càm chống. Chống gì này dễ quay cho nó đẹp hơn. Giờ tàu gà nó qua đèo đó. Vô. Tàu cái đại nữa à. Ở dưới sao vậy anh? Mấy đằng được lấy cái sọt hả? Cái dáng này ông lại sao quay? Quay bên ổng kìa, ổng sẵn nó rồi quay đá. Quay bên ổng nào ông bước lên sao nè. Hai đến và nhiều thợ câu kể rằng xóm Trà Bông trước đây có đến 6 đoàn câu. Mỗi đoàn câu có đến 25 tới 30 chiếc. Không ai bảo ai, cứ đến khoảng đầu tháng 10 âm lịch, khi nước lũ bắt đầu rút dần, cũng là lúc các đoàn xuồng câu kéo nhau đến các cánh đồng biên giới hoặc vào sâu trong đồng tháp 10 để tìm cá. Buổi đầu tháng 8 thì làm kiếm nơi ra chút đỉnh sống được rồi. Là tháng 8 qua tháng 9 tháng 10 thì coi như nước cạn là làm nào đỡ cái mang đỡ hơn lúc đầu. Tôi tính ra nếu nông dân nghèo bây giờ là có cái là mùa nước này thì nghèo dễ sống hơn cái mùa khô. Bị gì có thể ông sắm được vài 300 câu, ông vô đồng ông bủa bậy bạ sáng không có tiền xài, ăn gạo. Như đi đông này như láng nhiều dân thì ban đêm trời không chuyển thì bắt đầu này kêu kia nhá đèn mà chớp đèn mà gom lại chiếm chỗ trốn.
Bởi vậy mà ai về miệt Đồng Tháp 10 mùa này cũng thầm khen cảnh vật sao êm đềm nên thơ đến thế. Nhưng nào có hiểu rằng mới tối hôm qua họ đã phải vật vã giữa muôn trùng sóng khơi để sớm mai có được những con cá tươi nguyên. Buổi vậy là làm mấy dạo? Thả trôi được. Thả trôi được. Sau một đêm thức trắng trên đồng lũ, sáng đến, những người thợ câu vẫn thanh thản với bữa cơm đạm bạc, với hy vọng về cuộc sống no ấm hơn trong những ngày sắp tới. Mai này có thể cuộc sống sẽ khá giả hơn. Mỗi người sẽ không còn cậy nhờ hai đến lay dắt tới các cánh đồng ngập lũ. Nhưng đó là những khoảnh khắc khó quên. Nơi mà xóm nghèo Trà Bông dìu dắt nhau trên bước đường mưu sinh với tình thân ái, kết đoàn. Sáng giờ tôi có hút thuốc đâu, còn miếng thuốc đâu. Đồng lũ mênh mông, khó có thể biết được luồng cá ở nơi nào. Nhưng hầu như linh tính đã mách bảo họ, và điều đó khó có thể nói ra. Nhưng đó là những kinh nghiệm mà họ đã tích lũy được để tồn tại ở đồng lũ mênh mông, hiền hòa, nhưng cũng đầy những gian nan bất trắc. Ông nãy nhiêu ký? 7 ký. Dưới đầu xấu dưới thì chưa, không đi. Mà ở dưới đó đi chắc khoảng hết. Lúc đó chạy theo con cá này nó đánh quay luôn. Nhưng mà phải quay hai ông bà, anh hai chị hai khác. Thật sự. Tại chứ sao vậy anh? Mượn anh hai đi, mượn anh hai bước mà. Nay thằng được Đây hả? Đây sâu nhất chỗ nào trống nhất là 2 thước. Ủa? cái gì? Dạ mấy mẹ Vinh. Các mẹ Vinh. Rồi cái nào thằng bước lên sao nè. Cho mẹ đây, mẹ đi. Anh làm một giường gì bao nhiêu lưỡi anh ha? Có thiên à? Thiên.
Và cho dù cuộc sống có vất vả thế nào đi chăng nữa, họ vẫn không bó gối khoanh tay, để sớm mai từng đoàn câu lại rẽ sóng ra khơi, tạo thành một nhịp đập thân quen ở một góc vùng lũ. Hai đến kể với chúng tôi, sau mỗi mùa nước lũ, những người thợ câu ở xóm Trà Bông phải ra đi tứ tán tìm kế sinh nhai. Người thì làm thuê mướn tại chỗ, người phải tha phương nơi đất khách quê người. Đến mùa nước lũ, họ hẹn nhau trên những đoàn xuồng câu như thế.